đi khá là sớm cho nên là vẫn còn đủ thời gian ghé vào cửa hàng tiện lợi ở trong ga tàu điện để mua một chai trà. Hôm nay mình sẽ thi môn tiếng Anh. Đây là không khí lớp mình trước khi vào giờ thi nè. Ngồi kế mình là Ánh đang ôn bài quyết liệt luôn. Thi xong môn đầu tiên. Hôm nay là ngày thi đầu tiên của mình ở trường và cũng là kỳ thi cuối cùng của mình ở trường này. Ôi, ra đến chỗ đông người rồi mình ngại quá. Thôi nói nhanh nha, thì mình sẽ vlog lại cho mọi người xem kỳ thi cuối cùng của mình ở trường như thế nào ha. Vậy nha, bây giờ mình sẽ đi ăn trưa. Thi ra xong rồi, hôm nay mình có hẹn ăn trưa, chết rồi, người quen không được rồi, mình tắt máy để mọi người tí nói tiếp nha. Mình có hẹn ăn trưa với một em ấy đi từ tận Chiba lên đây để mà ăn trưa. Em ấy tên là Thảo Vi. Đó, thì bây giờ mình sẽ đi gặp Thảo Vi. Mình đang đi ra ga. Trời ơi, mọi người biết không, lâu lắm rồi mình mới được lên trường. Tại vì bên Nhật tình hình dịch nó căng thẳng lại á, thì khi mà ban bố lệnh khẩn cấp là trường mình cho học online lại. Hôm giờ mình học online mình đâu được lên trường đâu. Cho tới hôm nay mới được quay lại trường để mà đi thi nè. Nói chung là thi 2 môn ngày hôm nay khá là nhẹ nhàng thôi, nên là cũng không có căng thẳng, không có gì lo lắng lắm. Mình sẽ tiếp tục cho mọi người xem tuần thi này như thế nào. Nè, hôm nay mình với Thảo Vi đi ăn đồ Hàn Quốc. Cái mà mình không thích ở chỗ này đó là nó cho mình nước sinh tố cà chua. Trời ơi, nhìn ly sinh tố lúc đầu tưởng sinh tố dâu, là trước chị tưởng sinh tố dâu. Chị uống vô cái chị mới phát hiện nó là cà chua. Đó, đây. Quán có view, ngồi nghe view rất là đẹp luôn. Em nghĩ cà chua mắc em sẽ cố uống hết. Ăn thui. Đây, mọi người đừng có như mình nha, thi ra xong rồi rong chơi một lúc rồi mới về nhà học bài. Bây giờ là gần 2 giờ sáng rồi. Đây, 1 giờ 52 rồi. Thì hồi nãy lúc mà về xong á, cái mình đi ngủ, mình cài báo thức là 9 mấy 10 giờ gì đó dậy để mà học bài. Rồi xong đâu dậy nổi đâu, báo thức reo mà mình không nghe luôn á. Tới 12 giờ rưỡi mới giật mình dậy, hơn là giật mình dậy chứ mà để mà ngủ luôn tới sáng là thôi coi như xong. Chắc là mình sẽ học tới 3 giờ sáng rồi mình đi ngủ xong mình cài báo thức 6 giờ 6 rưỡi dậy. Thường thì mấy cái dự tính của mình nó hay toan lắm mọi người, mình cũng không biết tại sao đó, giống như lúc nãy đó. Mọi người coi chỗ cái môi của mình nó bóng lưỡng đây, mình xài dưỡng môi này nè. Đó, xong nãy đi gặp mùi mới, mùi cocoa butter mới ra luôn. Đó, hay là mua để đây chứ cha cái này còn có hơn nửa hũ lận. Cho mọi người xem là cái quyển mà hôm trước mình có giới thiệu ở trên Facebook của mình đó, mình dùng để mà ghi chú mấy lịch trình với lại là kế hoạch này kia đó. Thì đây là lịch tháng của mình ghi đơn giản thôi, mình không có khéo tay, không có qua văn gì trơn, nên là mình có gì thì mình ghi đó. Hôm nay đi gặp Thảo Vi cho mình đồ ăn, quá trời đồ ăn, nguyên túi xách về luôn, để mình đem qua mình khoe mọi người nha. Đây, cái này là cớm Lai Dung Đồng Tháp. Mình nhớ là hồi xưa mà Tết ở Việt Nam á, là mình đi về dưới quê, mà quê ngoại của mình là ở Lai Dung. Đúng rồi, ở Lai Dung. Là cớm này nè là mọi người tự làm rồi để mà khách tới là đãi khách ăn á, luyên thuyên nhiêu đó là đủ rồi. Bây giờ mình sẽ học. Hôm nay là ngày thi thứ 2 của mình. You cannot go out while taking the exam, so if you want to take the toilet break now, take it now, okay?
Tiết này mình thi chung với Thảo với Huyền. Mọi người học bài rồi nên là nhìn thấy rất là tự tin. Chỉ có mình là ngồi ôn. Mong là môn hôm nay sẽ ok. Đây là môn thi thứ hai. Hello, xin chào tất cả mọi người. Vậy là mình đã thi xong ngày thi thứ hai ở trường rồi, còn thi 3 ngày nữa là kết thúc kỳ thi cuối cùng ở trường Semon. Bây giờ mình đang trên đường đi đến chỗ này nó tắt nắng rồi. Mình đang đi trên đường đi đến ga Korakuen. Tí nữa thì mình sẽ có một buổi livestream cho trường ARC. Quay giới thiệu về trường á, thì mình với chị Ánh sẽ đi từ ga Korakuen để mà đi đến trường, sau đó thì quay giới thiệu về trường cho mọi người xem. Nắng chiếu lung linh muôn hoa vàng. Tự nhiên hồi sáng này lúc mà mình thức dậy á, bao nhiêu nhạc Tết nó cứ ngân nga trong đầu mình á. Trời ơi, Tết đến xuân về rồi mọi người ơi, nhớ nhà quá. Quay hướng này thì có vẻ sáng hơn, mọi người sẽ nhìn thấy được bầu trời màu xanh đó, nắng màu vàng. Mọi người yêu nắng hay là yêu em? Sau khi buổi livestream kết thúc thì mình bắt đầu ăn trưa. Đây là hộp đồ ăn mình mua để dành cho buổi chiều sau khi tan làm, cho nên mình sẽ để vào tủ lạnh. Còn bây giờ mình sẽ ăn trưa bằng khoai mì với nước cốt dừa mà hôm qua Thảo Vi đã làm cho mình. Phải công nhận là nó ngon đỉnh của đỉnh luôn á. Tại vì là nước cốt dừa béo, thơm mà còn có lá dứa ở trong nữa. Mình ăn mà mình vét tới giọt cuối cùng luôn. Cảm ơn Thảo Vi nhiều. Bây giờ là 5 giờ chiều ở Nhật và mình mới tan làm ở trường ARC xong. Mình đang trên đường đi bộ ra ga. Thì bây giờ mình sẽ qua bên Uniqlo để mà làm tiếp đến 10 giờ tối. 7 giờ tối thì mình mới vào làm ở Uniqlo, cho nên bây giờ mình sẽ có khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng để mà ăn uống rồi ôn bài. Thật ra thì ban đầu là mình định là mình chỉ đi làm ở trường ARC thôi, xong rồi sau đó sẽ về nhà để mà học bài thi. Nhưng mà dạo này mọi người biết là tình hình dịch bệnh cho nên là kinh tế cũng hơi eo hẹp, khó khăn một tí. Ủa đèn chưa xanh mà ta. Đó, kinh tế cũng hơi eo hẹp một xíu, cho nên là khi mà được cho vào lịch làm á thì mình cũng tiếc tiền á. Cho nên là thôi mình nghĩ là tranh thủ khoảng thời gian trống ở giữa hai công việc này nè thì mình sẽ học, còn sau thì vẫn đi làm để mà vừa thi được mà vừa có tiền thì nó vẫn vui hơn là chỉ có một cái. Trời, con người mình đúng là tham lam luôn. Thì bây giờ mình sẽ ghé 7-Eleven để mà photo tài liệu thi. Đang đèn đỏ mà sao mọi người qua hết rồi. Đây, mình sẽ vào 7 này để mà photo tài liệu. Thật ra thì không có xe cho nên là những người khác đã qua hết rồi. Nhiều khi mình cũng đấu tranh tư tưởng. Mấy lúc mà mình gấp á, thì mình cũng hay chạy qua luôn. Nhưng mà dạo này thì mình đã đi đứng cẩn thận hơn rồi. An toàn vẫn là trên hết. Đây, mấy photo ở đây. Ở Nhật khi mà muốn photo tài liệu thì tụi mình sẽ dùng app chuyên dụng của cửa hàng tiện lợi luôn. Mình tải tài liệu lên đó rồi kết nối với máy photocopy, sau đó in ra là được. Mới đầu mình bỡ ngỡ đâu có làm được đâu. Tại Việt Nam muốn photo cái gì á, chỉ cần đem ra tiệm photocopy là có người làm sẵn cho mình hết. Còn ở đây á, cửa hàng tiện lợi người ta chỉ đặt đúng một cái máy photocopy ở đó thôi. Mình làm được gì đó là làm. Nhưng mà làm được 1-2 lần cái quen, biết làm rồi là tự làm được hết à. Mình đã đến chỗ làm rồi đây. Đây là phòng ăn dành cho nhân viên. Thì bây giờ mình sẽ hâm nóng lại hộp đồ ăn mà mình đã mang theo hồi trưa á. Ngoài ra thì mình còn có bánh gạo, sữa chua chuối với lại chai trà nữa. Thủ tục trước khi vào bữa ăn của mình đó là xịt cồn diệt khuẩn cho tay. Tiếp theo là xịt khoáng để dưỡng ẩm cho da cũng như là làm tỉnh táo người mình nữa. Xịt xong là sảng khoái dữ lắm luôn á. Sau khi tan làm về,
Mọi người thấy mình đầu bù tóc rối luôn nè. Và mình rất là buồn ngủ luôn. Thiệt là hồi chiều này lúc mà ngồi làm ở trường ARC á, là mình gật lên gật xuống, mình xém ngủ gật mấy lần luôn rồi á. Mà cứ phải kiểu là vậy nè, cứ vậy nè. Đó, mình kiểu là mình không muốn như vậy, nhưng mà cái cơn buồn ngủ nó ập tới á, mình không có kiểm soát được. Tại vì hồi tối hôm qua mình học bài tới 3 giờ rưỡi sáng. Thì sáng 7 giờ rưỡi 7 giờ rưỡi đúng rồi, là mình dậy. Thì là mình ngủ được có khoảng 4 tiếng thôi. Thật ra thì với nhiều người á, là ngủ 4 tiếng đã là nhiều lắm rồi đúng không? Nhưng mà vì nó không có đủ giấc á mọi người, cho nên là mình dễ buồn ngủ lắm. Và mặc dù là hôm nay mình đặt mục tiêu là mình phải học cho xong bài của một môn thi trong tuần sau đó, nhưng mà bây giờ vẫn chưa học. Thì mình định là mình sẽ đi ngủ trước, xong rồi thức dậy tẩy trang, đánh răng, rửa mặt rồi học bài. Đó, theo kế hoạch là như vậy. Nhưng mà mình sẽ cố gắng giữ đúng kế hoạch của mình. Mình về đến nhà lúc nãy là 11 giờ. Tại vì 10 giờ tối là mình tan làm ở Uniqlo. Đó, về đến 11 giờ xong thì mình vừa uống một ly sinh tố. Xong rồi bây giờ mình sẽ đi ngủ. Rồi tí nữa dậy tẩy trang đến nên lúc học bài. Mình mới vừa được kêu kê, bây giờ sẽ ăn trưa, bây giờ là 12 giờ trưa. Đây, hôm nay mình sẽ ăn súp. Không biết làm sao để quay cho mình coi nè, súp với lại là gà. Mình được giải lao 30 phút thì bây giờ sẽ ăn 15 phút. Sau đó 15 phút còn lại thì mình sẽ học bài. Không biết là mọi người có nghe mình nói không? Tại vì sau trong đây là phòng cho nhân viên, cho nên là không có chia sẻ được. Bây giờ là gần 2 giờ sáng rồi. Và đây, mình vẫn còn đang loay hoay với bài ngày mai thi. Ngày hôm nay là Chủ nhật. Thì mình đi làm từ 9 giờ rưỡi sáng. Mình vào làm từ 9 giờ rưỡi sáng tới 10 giờ tối mới tan. Thì giữa khoảng đó mình cũng có được nghỉ giải lao, cũng có học này kia, nhưng mà nói chung là cũng không có tập trung lắm. Tại vì ở chỗ làm thì không thể nào mà học được nhiều, cho nên là bây giờ sẽ phải ráng học bù lại một tí. Chắc là mình sẽ học tới khoảng 3 giờ hơn thì sẽ đi ngủ. Ráng được bao nhiêu thì ráng, chứ biết sao giờ. Cũng là kỳ thi cuối cùng rồi. Cố lên Ngọc ơi, fighting. Mọi người đi ăn trưa hết rồi, cho nên là bây giờ chỉ có mỗi một mình ở trong lớp thôi. Tại vì là hồi sáng này mình có mua sẵn đồ ăn trưa luôn, để mà vừa ăn ở trên lớp vừa ôn bài cho môn thi buổi chiều luôn. Đây, để lấy vừa ăn. Với lại trứng. Có một bạn vừa vào lớp rồi, cho nên là mình sẽ nói nhỏ lại. Ngồi chỗ này hơi nắng. Ôi, mọi người đi mua đồ ăn gì vậy nè? Hello. Ngọc ăn gì á? Ngọc ăn salad. Đây cho mọi người xem hình ảnh em gái Bến Tre ngồi học bài. Mình thi ra xuống tầng 3 là đã thấy Kiều ngồi học bài trong ngày mai rồi nè. Đó, mọi người thấy chưa? Nhìn một hình ảnh rất là tri thức. Hôm qua nghe nói Kiều học bài tới 3 giờ sáng hả Kiều? Đây trường mình có máy đo nhiệt độ nè mọi người. Ôi lạnh quá. Lạnh quá à. Kiểu dễ thương à. Bây giờ là 3 giờ 45 sáng rồi nè mọi người.
mình quyết định là mình phải đi ngủ thôi. Kinh nghiệm cho những bạn nào mà muốn thức khuya học bài đó là hãy đi ngủ trước đó đi. Giống như mình lúc nãy là mình ngủ 1 tiếng đồng hồ thôi là mình đã có thể tỉnh mà thức được tới giờ này luôn, là mọi người hiểu rồi đó. Bật đèn lên, học tiếp thôi, tiếp tục sự nghiệp thôi mọi người ơi. Mình nói 6 giờ dậy nhưng mà bây giờ đã là 7 giờ 15 rồi. Mình hoàn toàn không nghe gì về báo thức hồi lúc 6 giờ rưỡi. Mình nói 6 giờ dậy, 6 rưỡi dậy chứ. Xin lỗi mọi người là mới thức dậy, đầu óc mình vẫn còn chưa hoạt động tốt lắm. Thì mình nói là 6 rưỡi dậy, nhưng mà những cái báo thức 6 rưỡi, 6 giờ 33, 6 giờ 35, 6 giờ 40 là mình không nghe một cái nào luôn. Cho đến cái báo thức 7 giờ thì mình mới nghe. Xong mình dậy, mình cố mình nằm thêm tới 7 giờ 5 mình mới ra khỏi giường để mà đi đánh răng rửa mặt. Thì bây giờ là 7 giờ 15 rồi, mình mới ngồi vào bàn. Mình sẽ học cho đến khoảng 7 giờ 45, 7 giờ 50 gì đó. Rồi bắt đầu thay quần áo, make up, chuẩn bị đi thi. Cuối cùng thì ngày hôm nay cũng xong rồi. Kiều baby Otsukade. Hôm nay ngọc làm bài được không? Cũng được nhưng mà không tốt lắm. Vô thi là bắt đầu đầu óc nó rối tung xà beng lên hết. Lúc mà ôn á thì nhớ nha, nhưng mà tới chừng phát đề cái là bắt đầu chữ nó trôi đi hết. Kêu cô làm bài nhanh lên không thôi em quên. Đúng rồi. Cô phát đề, lúc cô phát đề là sợ quên rồi đó. Người ta đang chụp hình cho ban full của trường. Đi thôi. Vậy là Thảo chụp xong rồi. Mình với Thảo đang ngồi chờ. Ôi lộn, mình với Kiều đang ngồi chờ Thảo chụp hình. Đây, mình đã về đến phòng rồi nha mọi người. Đáng ra là hôm nay mình có lịch làm từ 2 giờ chiều tới 8 giờ tối. Mà hồi tối hôm qua mình ngủ được có 3 tiếng thôi. Hôm nay làm bài cũng không tốt lắm nè. Rồi 3 môn thi ngày mai cũng khó với nhiều nữa. Cho nên là thôi mình quyết định là mình xin nghỉ làm để mà về ngủ bù. Cho nên bây giờ là mình sẽ đi ngủ. Bây giờ khoảng 4 giờ chiều, bây giờ là 4 giờ chiều. Thì sẽ ngủ đến khoảng 5 giờ thôi. Ngủ nhiều quá thì cũng người nó cũng uể oải lắm. Cho nên là mình sẽ chỉ ngủ 1 tiếng để lấy lại sức thôi. 1 tiếng rưỡi đi. Thì về đó buồn ngủ luôn. Bây giờ mình sẽ kéo màn lại mình đi ngủ. Kéo màn lại để mà dễ ngủ. Rồi, thì nha. Hello, xin chào mọi người. Hôm nay đã là ngày thi cuối cùng của mình rồi. Thì ngày hôm nay mình sẽ thi 3 môn. Mình vừa thi xong môn đầu tiên. Môn đầu tiên này mình chỉ cần đủ điểm qua môn thôi mọi người. Rồi còn 2 môn còn lại thì bây giờ sẽ ngồi ôn. Ôi ơi, có bánh ngon nè. Đói rồi. Đây là bữa ăn trưa ngày hôm nay. Súp, nuôi với lại trứng luộc. Mình đã thi xong rồi. Bây giờ thì đang ở cửa hàng tiện lợi để mà xem là mua gì ăn cho tối nay. Mình sẽ ăn lúc mà nghỉ giải lao ở chỗ làm á. Hôm nay mình đi làm ở Uniqlo. Thì đây là cái lotion ở gần Uniqlo mà mình làm. Đây, mình hay ăn hộp salad này nè. Hôm nay nó còn đang được giảm 30 yên nữa. Tại vì mình thích ăn bí với đậu. Ở trong đây có cả bí cả đậu luôn, với cà rốt nữa. Hello mọi người. Trời, bỏ mình không biết mình học đâu ra kiểu này nữa. Hồi tối hôm qua khi mà tan làm về tới nhà mình mệt quá nên là đi ngủ luôn, không có mở máy lên vlog lại. Hôm nay đã là sáng 30 Tết rồi mọi người ơi. Trời, mình vừa thi xong là Tết tới luôn á. Không biết là mọi người chuẩn bị Tết ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà trong tình hình này thì chắc là cũng không có được như những cái Tết
trước. Mình thì là 4 cái Tết xa nhà rồi. Cái Tết này phải là cái Tết thứ tư đúng không ta? Cái Tết thứ tư hay thứ năm? Thứ tư. Cái Tết thứ tư mà mình không có về ăn Tết rồi. Bước sang năm mới thì mình chúc cho tất cả mọi người sẽ có thật nhiều sức khỏe. Không chỉ riêng gì các bạn mà những người mà các bạn yêu thương cũng sẽ thật khỏe mạnh luôn. Tại vì đối với mình á, mình khỏe thì mình vui, nhưng mà vui hơn cả là ba mẹ mình, ông bà mình, gia đình mình, tất cả mọi người cũng phải thật khỏe mạnh. Tiếp theo là mọi người sẽ có thật nhiều năng lượng, bất kể là trong hoàn cảnh nào thì cũng sẽ tràn đầy nhiệt huyết, tràn đầy niềm tin để mà làm điều mà mình muốn, làm điều mà mình đang theo đuổi. Tiếp theo nữa là mọi người sẽ đặt ra được những mục tiêu và đạt được những mục tiêu đó trong năm mới này. Và tất nhiên là mình hy vọng mọi người cũng sẽ tiếp tục đồng hành cùng mình trong năm 2021 này. Rồi vậy nha, cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye.